8.28. Yeah. And then you want to ask Mr. Barber something else? Well, what we could do is set up a seminar for people to come down probably in the near future if they would like to call us, and then we can have you as the speaker to be able to help our audience with their bankruptcy questions. Yeah, what I can do is do a workshop, and we can put together a couple hypothetical, given different scenarios, and that will help answer some of the questions. Okay. That'll be a question and answer period. If they want to meet me individually, then we can make arrangements. So I would say call us, Dan, myself, at Intero, area code 408-528-7800, and just let us know that you're interested in the workshop, and we'll schedule that for the near future, probably in the upcoming March or April, and help you with your bankruptcy issues or any of your questions you may have. So Steve, anh Steve, anh có gì bổ túc thêm về cái vụ credit? Chương trình này ngày hôm nay thì Steve có một cái món quà nhỏ cho quý vị nào cần tới thì có thể gửi cho quý vị. Trên màn hình thì quý vị thấy có một cái cuốn sách nói về FICO score. Thì trong cuốn sách này là một cái bản tài liệu giải thích tất cả những gì về credit score. Nếu quý vị thích thì Steve có thể gửi cho quý vị. Trong cái này nó có những cái thành phần credit score và nó quan trọng trong cái credit như thế nào, FICO score nó có thể giúp mình như thế nào, credit report của mình và cái FICO score nó liên quan với nhau là làm sao, FICO score nó làm cái gì cho mình, và những cái chi tiết trong đó là những cái chi tiết trong cái quyển sách này, và cái bản tài liệu này là hoàn toàn miễn phí. Nếu quý vị nào mà muốn nhận được cái bản tài liệu này thì liên lạc với Steve qua cái email là steve.trend@primanational.com, hoặc là gọi điện thoại cho Steve 408-600-9679 thì nhận được những cái email hoặc cái điện thoại của quý vị. Steve sẽ gửi qua cho quý vị cái bản tài liệu này free. Công ty Intero Real Estate Services chuyên mua bán nhà BNO, REO, short sale, giúp quý khách mua bán nhà nhanh chóng, lệ phí nhẹ, làm loan modification miễn phí, bảo vệ quyền lợi tối đa của quý vị thân chủ, mọi thủ tục giản dị, nhanh chóng và hiệu quả, hướng dẫn quý vị mua bán nhà tận tâm với đầy đủ nhà list trên thị trường. Hãy gọi cho Đan Hằng 408-821-1796, 821-1796, bảo đảm quý vị sẽ được hài lòng trong công việc giao phó. Công ty Intero Real Estate. Chương trình này ngày hôm nay thì Steve có một cái món quà nhỏ cho quý vị nào cần tới thì có thể gửi cho quý vị. Trên màn hình thì quý vị thấy có một cái cuốn sách nói về FICO score. Thì trong cuốn sách này là một cái bản tài liệu giải thích tất cả những gì về credit score. Nếu quý vị thích thì Steve có thể gửi cho quý vị. Trong cái này nó có những cái thành phần credit score và nó quan trọng trong cái credit như thế nào, FICO score nó có thể giúp mình như thế nào, credit report của mình và cái FICO score nó liên quan với nhau là làm sao, FICO score nó làm cái gì cho mình, và những cái chi tiết trong đó là những cái chi tiết trong cái quyển sách này và cái bản tài liệu này là hoàn toàn miễn phí. Nếu quý vị nào mà muốn nhận được cái bản tài liệu này thì liên lạc với Steve qua cái email là steve.trend@primanational.com, hoặc là gọi điện thoại cho Steve 408-600-9679 thì nhận được những cái email hoặc cái điện thoại của quý vị. Steve sẽ gửi qua cho quý vị cái bản tài liệu này free. Cảm ơn Steve. I have one more question, last but not least. Okay, will the business bankruptcy affect the personal credit? Let's say I have a business, I file the BK, which is the, I don't know what chapter you might want to help, but it affect my personal, life or credit.
Well, when you file it depends on the type of business. If it's an LLC or a corporation, you're basically filing a business, straight business bankruptcy. But if you file as a sole proprietor, you're filing as a consumer doing business as a sole proprietor. That would affect your credit. Oh, the other word, if we have the LCC and LLC corporation, or corporation. is considered a separate legal entity. That particular entity is filing. So whoever is the principal in that entity will be the one will be going to the meeting creditors for the So you think bankruptcy. when we do business, you think we should have a corporation, then LCC, which one better? I'm kind of a little bit. Can you go a little bit more about the corporation and the? Well, people file corporations or LLC for two reasons. One is for liability protection, Right. and secondly, they file for tax reasons. There may be some tax advantages to have a corporation or LLC. That's pretty good. Beside the you do like a bankruptcy and then real estate law, debt settlement, and what else? What else? No, Can not you do- necessarily debt settlement. Other- Basically, what I like- do is I litigate cases involving property issues. Right. And the property issues could be litigated in the bankruptcy court, or it could be litigated in the state court. That's called the civil court. And most of the litigation is in the state court. But whenever you have a debt situation, you try to resolve it in the bankruptcy. Right. I see. Yeah. On those things like BK, real estate law. Real estate. You do any like a trust or any other stuff? Basically, I do property involving probate, Probate. like petitions for probate based on the decedent passed away, distribution of the assets, or division of business property in litigation. You have a dissolution between two partners. And a third type of case is like divorce situation where you have a division of property and the personal property of the individual undergoing the dissolution process. Yeah, one thing in our community, we normally don't have a trust for our community. We Yes. never know what's a trust word. Can you give a little bit recommendation, like should we have a trust while still alive? What kind of trust should we do? Mainly people prepare trusts or wills Yeah, basically for estate planning. yeah, Trying to plan for the future of your family or friends. And so people have to make a decision what type of vehicle is best for them. Whether a living trust is called a revocable trust, irrevocable trust, or just a simple will. That depends on the individual, what their needs are and what their tax needs are. thank you. So you think we should have a trust while we're alive or while we're still healthy? Or can we, what if we don't have a trust when we pass away? What's going to happen to our Well, asset? in cases where individuals do not have a trust or a will, it will go through the courts for distribution of the property, unless it's a very small estate under $60,000. So, and sometimes it passes through. But there's many ways that things can be passed on to the next generation or whoever you want to pass it on to. And sometimes just by contract law itself, or people create situations like joint tenancy. Can we do like can we do it ourselves, or we have to come to the office? Like let's say we can write the note, like once we have write a note for the trust. Can we have to go to the office, or can we do it ourselves? Well, in a simple situation, it's people always prepare things by writing a letter or a note, Right. and sometimes that could be enforced in a court. It depends on what is valid or not, and what the true intention of the person is when they wrote it. But generally, it's better to have legal help, Right. because a lawyer could evaluate the situation and determine what's best for you and write an estate plan based on your needs. I see. So you say better to have a trust, while we're still alive, right? When we pass away, it's like automatic. Let's say if I have a house, I pass away. You think my wife will automatically have the house and the kid? Or And if I don't have a will, generally, is that if you don't have anything, yeah. it generally goes to the spouse and the children. That's what generally happens. Right. How about the bank account and all the savings? Well, bank accounts, people sometimes when they open a bank account, they usually sign a document in the bank says, if something happens to me, it passed on to
a certain person. The beneficiary. Yeah. That's called a beneficiary. Let's Same say, thing with life insurance. right. is Let's that- say, you know, I have a house. I pass away. I owe the bank about maybe 300,000, Yes. but I have no will for my wife. So can my wife inherit the house? Does she have to pay the debt that I own? You know, Well, it depends. If she's on the mortgage obligation, right. and it should just continue on, because it'll automatically pass, you may have to file a petition with the court. It's called a spousal petition if you do not have a trust. Unless you have a simple situation where you have a joint tenancy. Thank A you. joint tenancy is basically, you have a husband and wife, and one pass away, it automatically goes fully to the other spouse. I see. Thank you. Did you have anything else to add on to the subject? Maybe we To add on to the bankruptcy, no, I do not. how about foreclosure? Foreclosure part, probably no, I don't have anything else to add. Anh em muốn dịch lại tiếng Việt cho quý vị của cái luật sư hồi nãy nói về những cái câu hỏi mà anh hỏi đó. Vậy Dan xin tạm dịch là nãy Dan có hỏi luật sư á, khi cái ghi chúc nghĩa là nếu mà thí dụ Dan có nhà mà Dan không có ghi chúc cho gia đình, thì mà khi mà hậu sự của Dan á thì gia đình có thể nhận được cái nhà và tài sản của Dan không? Ông luật sư nói là được. Cái đó là thí dụ chúng ta vợ chồng với nhau á, thì khi mà một người mất á, thì tài sản sẽ đi tới cái người vợ của cái người còn sống. Ngoài ra Dan còn hỏi thêm một câu nữa là thí dụ mà trong thời gian đó mà Dan còn nợ nhà băng, thí dụ 300.000, 500.000 đi, rồi cái nợ đó có ảnh hưởng tới cái người vợ không, thì luật sư đồng thời có thể trả lời là thí dụ cái nợ đó tùy theo, thí dụ mà trong cái title á, mà cái mortgage á, có 2 người đứng tên á, thì chúng ta cần phải giải quyết. Nếu mà không có tên trong cái title á, thì cái đó nên phải hỏi lên luật sư một lần nữa. As I mentioned earlier, you talk about the title. If we own the mortgage together, I owe the bank 500,000. So when I pass away, so the debt will go to my wife, or if she's on a mortgage, it will continue on because you both have joint and equal liability to that particular note. But what if she doesn't have in the title? So is it If responsible she's for not it? entitled, then you have to go to the courts to petition the court to give her title based on basic inheritance law. Thank you. Luật sư có nói là thí dụ tùy theo cái trường hợp, nếu mà trong cái nhà có 2 người đứng tên đó, thì cái bà vợ phải chịu trách nhiệm. Nếu mà không có đứng tên đó, thì chúng ta có thể ra tòa, yêu cầu tòa là you say we can petition to the court, right? That's right. And Probate court. Probate court, and we don't have to pay for that the 500,000. No, you still, if you want to keep the property, you have to pay. Oh, we You have want to to keep, pay. yeah. That's right. Yeah. Thì luật sư có giải thích cho But quý vị if nghe. you don't want to pay and you have a hardship situation, then you petition the bankruptcy court to get debt relief. Thank you. Nãy Dan có hỏi luật sư á, thí dụ mà hai vợ chồng mình có đứng cái tên trong cái title, mà khi người chồng mất á, thì người vợ có cần giải quyết cái món nợ đó không? Luật sư nói mình cần phải, bởi vì nếu mà mình muốn giữ căn nhà á, thì mình bắt buộc phải trả món nợ đó. Thì Dan xin tạm dịch như vậy. Thì chương trình ngày hôm nay đến đây xin tạm ngưng. Chúng tôi hy vọng chương trình ngày hôm nay sẽ đem lại tới một chút hữu ích cho quý vị về trong lĩnh vực mua nhà, bán nhà, tài trợ, tái tài trợ và điểm tín dụng. Thì chúng tôi đem đến chương trình này không vì mục đích không vì mục đích để quảng cáo cơ sở thương mại của chúng tôi. Chúng tôi muốn giúp cho quý vị chuẩn bị một cái tinh thần trước khi chúng ta đi mua nhà và bán nhà, hoặc làm nợ, tài trợ, tái tài trợ. Thì nếu mà những gì về thời gian có giới hạn, nếu mà những gì chúng tôi trả lời không rõ và không đầy đủ, thì xin quý vị gọi cho chúng tôi hoặc là email cho chúng tôi sẽ trả lời cho quý vị trong lần talk show lần tới. Nếu quý vị muốn biết liền ngay thì quý vị có thể gọi cho chúng tôi. Bây giờ chúng tôi cũng có thể giải quyết cho quý vị. Xin tạm biệt quý vị và hẹn lại quý vị vào talk show lần tới. Xin chào quý vị.
Công ty Intero Real Estate Services chuyên mua bán nhà BNO, REO, short sale, giúp quý khách mua bán nhà nhanh chóng, lệ phí nhẹ, làm loan modification miễn phí, bảo vệ quyền lợi tối đa của quý vị thân chủ, mọi thủ tục giản dị, nhanh chóng và hiệu quả, hướng dẫn quý vị mua bán nhà tận tâm với đầy đủ nhà list trên thị trường. Hãy gọi cho Đan Hằng 408 821 1796 821 1796, bảo đảm quý vị sẽ được hài lòng trong công việc giao phó. Công ty Intero Real Estate. Sinh lão bệnh tử, đó là quy luật tự nhiên của cuộc sống con người. Chúng ta không thể lường trước được chuyện gì xảy ra trong ngày mai, nên mọi người cần có bảo hiểm nhân thọ để sống an toàn hơn. Nếu quý vị chưa có, xin hãy gọi ngay cho chuyên viên bảo hiểm Trần Minh Thảo và Trần Minh Thuận, chuyên phục vụ bảo hiểm nhân thọ với những quyền lợi sống như để dành tiền học, bảo vệ nợ nhà, để dành tiền nghỉ hưu, có từng chương trình cho từng cá nhân, gia đình. Số điện thoại 408 644 6004. Chuyên viên bảo hiểm Trần Minh Thảo và Trần Minh Thuận rất hân hạnh phục vụ quý vị. Kính chào quý vị, chúng tôi rất là hân hạnh gặp được quý vị trong ngày hôm nay. Chương trình ngày hôm nay như mọi khi được mang tới từ công ty địa ốc Intero Real Estate Service, Alpine Finance và Prime National Credit Repair. Xin mời quý vị theo dõi. Sự hiện diện trước quý vị này là Dan, Denise, Steve và anh Sam. Before we start the topic today, would you like to greet the audience? Yes, welcome back. Kính chào quý khán giả, hân hạnh được gặp lại quý khán giả trong chương trình này hôm nay. Kính chào quý vị. Chương trình ngày hôm nay được chia ra một phần. Phần đầu tiên, Dan và Tindy sẽ trình bày với quý vị sự triển vọng trong thị trường địa ốc ngày hôm nay. Anh Steve sẽ chia sẻ với quý vị cái payment giữa hai điểm tín dụng khác nhau. Và sau đó thì anh Sam sẽ đưa tới quý vị chương trình HARP, gọi là Home Affordable Program. Tindy, would you like to show us the property of the week? Yes, property of the week, we have two properties of the week. We have one that's on Dale that is 239, and we have another, and both of them are single family homes. The other one is on Fleming Avenue, and that one is 335.